Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Khi tôi còn nhỏ, trong làng có một bà già điên. Bà ấy nói với mọi người đừng để cứu hát kịch. Nếu không tất cả các người sẽ chết. Mọi người đều nói bà ta bị điên. Làm sao cừu có thể hát được cơ chứ? Nhưng vào ngày sinh nhật của chị Đường, hắn mặc bộ đồ màu đỏ duy nhất trong làng. Lúc đó tôi tận mắt nhìn thấy bóng của chị Đường trên tường biến thành một con cừu. Nó đang bóp cổ. Hát vở kịch hay nhất mà chị Đường từng hát. Làng chúng tôi có một quy định luật bất thành văn. Trong nhà chỉ cần có con gái xinh đẹp, phải phục vụ, chăm sóc quan tâm như công chúa vậy. Không được cháy nắng, không được dính hạt mưa nào. Da phải được dưỡng cho trắng trẻo mịn màng như ngọc vậy. Hơn nữa là bắt đầu từ khi họ biết cất tiếng nói đầu đời, thôn trưởng sẽ tìm người tới dạy họ đọc sách và viết chữ. Còn cả hát hí kịch là nguồn gốc văn hóa của thôn chỗ chúng tôi. Chỉ trong nhà nào có cô con gái mới được học như nữ tử của mỗi hộ gia đình trong thôn đều có thể tùy tiện hát ra được mấy câu. Mỗi câu đều xoay quanh ba âm xế. Đợi tới khi vào rạng sáng của sinh nhật 18 tuổi của họ, chỉ cần đứng trên sân khấu hát hí kịch ở trên kiến trúc cổng của thôn, hát một bài tủ thật hay. Ngày hôm sau trưởng làng sẽ đưa họ đi tới trường đại học tốt nhất của thành phố. Ở trong thôn nhà có con cái mới là báu vật, đặc biệt là những nhà có con gái xinh đẹp. Cả làng đều mong chờ trong nhà sẽ sinh ra được một người con gái để thay đổi số phận của cả gia đình. Cho đến ngày này, một người phụ nữ điên cuồng đã đột nhập vào làng. Gặp người thì liền kêu lên, đừng để cứu hát kịch. Nếu không tất cả mọi người trong làng đều phải chết đó. Bà lão điên đó có thân hình cân đối. Trên người bà ta mặc một chiếc áo rách nát. Dù áo cũ nhưng vẫn không thể ngăn được cái khí chất thu hút sự chú ý của người. Chỉ là trên mặt bà ta toàn là vết loét, toàn thân giống như bị lan trong bùn vậy, vừa hôi vừa bẩn. Trên đầu còn có những con bọ đang nhảy tung tăng ở tóc. Bà ta tùy ý nhặt một con cho vào trong mồm nhai. Tên đen từ đâu đến vậy? Cút xéo ngay cho ông. Cứu làm sao có thể biết hát kịch chứ? Trẻ con còn chẳng tin nữa là cút, đừng dọa các cô gái ở đây nữa. Dân làng la hét mắng chửi, lấy gậy oánh lên người phụ nữ điên đó. Người phụ nữ đó không chỉ không sợ, bà ta giống như chịu đau quá cười lên. Ha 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 ha. Tiếng cười kỳ lạ càng khiến mọi người tức giận. Xuống tay càng ngày càng mạnh. Rất nhanh người phụ nữ điên đó đã bị oánh ngất ngay tại chỗ, không cử động được. Khuấy miệng phun ra một vệt máu. Nhưng đồng tử của bà ta lại đang xoay vòng vòng, như đang tìm cái gì đó. Cuối cùng dừng lại trên người chị Đường. Người phụ nữ điên mở miệng, cổ họng như có thứ gì đó chặn lại, không thể phát ra bất kỳ âm thanh nào cả, làm tôi nhất thời không phân biệt được là bà ta đang khóc hay đang cười. Lâu sau, bà ta cất tiếng nghe rất chói tai, các người đã rớt cừu sẽ rớt các người. Từ đầu đến cuối, mắt của bà ta như bị rỉ ra thứ gì đó vậy. Sống chớt nhìn chăm chăm vào người chị Đường. Chị Đường bị nhìn chăm chăm toàn thân không thoải mái, kéo tôi trốn vào sau lưng một người đàn ông cao lớn. Cũng may trưởng thôn đến kịp, gọi một vài người thanh niên khỏe mạnh mẽ, vác bà điên đó đi ra khỏi ngoài thôn. Dân làng thấy không có gì náo nhiệt, cũng chán và giải tán cả rồi. Tôi nhanh chóng đi theo chị Đường đi vào trong nhà. Cả đoạn đường đi, tôi đều nghĩ tới lời nói của bà điên đó. Tại sao bà ta lại nói là cừu sẽ biết hát kịch cơ chứ? Thật sự chỉ là một câu nói bơ cua của một bà điên sao? Nhưng đó là hí kịch. Hí kịch là gốc rễ, là nguồn gốc của làng ta. Cảm giác như có gì đó không đúng lắm, giống như bị kim chọc thủng. Trong tim tôi rất khó chịu. Tôi hỏi chị Đường, chị, hay là chúng ta đừng đi hát kịch nữa? Qua nửa tháng nữa, chính là sinh nhật tròn 18 tuổi của chị Đường rồi. Theo phong tục của làng, chị ấy phải lên đài và hát kịch ở đó cả một đêm. Ngày hôm sau, chị ấy sẽ được đưa tới thành phố học. Trước ngày hôm nay, tôi vẫn còn ngưỡng mộ chị ấy. Nhưng lời của bà lão điên đó ngay cả khi tôi bé cũng đã cảm thấy có gì đó không ổn. Trong làng vẫn còn một quy tắc nữa mà tôi quên chưa nói. Đó là đêm mà những cô gái xinh đẹp lên sân khấu đứng hát, mọi người trong thôn đều bắt buộc phải ở trong nhà, không ai được phép lẻn ra ngoài. Nói cách khác, chỉ có một mình họ đứng ở trên sân khấu đó biểu diễn, không có khán giả. Vậy tại sao họ hát xong thì có thể đi vào thành phố được chứ? Chị Đường chỉ nhẹ nhàng đánh nhẹ vào mũi tôi. Chẳng qua chỉ là một câu nói của một bà già điên mà thôi. Lại thực sự làm cho tiểu Điềm Điềm của chúng ta canh cánh trong lòng rồi. Nếu thật sự có chuyện gì xảy ra, những cô gái xinh đẹp trong làng trước đây không phải vẫn sống tốt và gửi thư về nhà sao? Như vậy cũng đúng. Nếu không phải nói trẻ tuổi thiếu hiểu biết, một câu nói của chị Đường đã xóa bỏ tất cả các nghi ngờ trong lòng tôi. Tôi ngẩng đầu hướng mặt vào chị Đường, cười, hi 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 hi. Chị đi tới thành phố rồi, có thể mua cho em xin kẹo đường hồ lô được không? Trước đây, bà nội từng lén cho em ăn một lần, nó rất ngon và ngọt ngon lắm. Chị Đường có chút ngơ ngác, đầu lông mày hơi nhếch lên. Lúc đó còn nhỏ nên tôi không biết biểu cảm đó có nghĩa là gì, chỉ chờ chị Đường đáp lại câu đó của tôi. Khi tôi còn nhỏ, trong làng có một bà già điên. Bà ta vừa vào đã nói, tuyệt đối đừng để cứu hát kịch. Nếu không tất cả mọi người trong làng sẽ đều phải chết. Nối tiếp tập tiếp theo, sau khi về nhà, bà nội và cô đang ở trong phòng bếp làm việc. Vừa nhìn thấy chị Đường, bà nội cả mặt đều tỏ ra vui vẻ. Bội bội à, hôm nay bà ngoại nấu cho con súp thịt cừu tảo bẹ đây, nhuận phế nhuận phổi.
Nói xong, bà nội sợ khói dầu trong bếp làm ảnh hưởng tới chị Đường, vội vàng đưa chị ấy tới phòng chính. Tôi chạy qua nhận lấy nồi đất trong tay cô tôi. Nước hầm thịt vừa nấu xong trắng trong như nước dừa vậy. Thịt cừu ngậy béo vẫn còn quay vòng trong nước hầm. Hơi nóng mang theo một mùi vị rất đặc biệt, thổi ngay vào trong mũi của tôi. Tôi thèm thuồng nuốt nước miếng. Chị Đường tốt bụng, đã múc cho tôi một muỗng canh nóng, còn đặc biệt múc thêm một miếng thịt cừu bọc dầu mè. Ăn đi, chị sẽ không nói cho bà ngoại đâu. Đồ ăn ngon nhất của các cô gái xinh đẹp trong làng đều là những món ngon nhất. Nhưng có một số thức ăn mà bà tôi không cho tôi ăn. Tôi đã từng lén ăn một lần. Còn chưa nếm được mùi vị gì thì đã bị bà ngoại phát hiện rồi. Một cây gậy đập vào lưng tôi. Đó là đồ để cho chị Đường của con ăn. Con ăn theo làm gì? Lần đó bị đánh đã khiến tôi nằm ở giường su 3 ngày không xuống được giường. Từ đó tôi không bao giờ động vào thức ăn của chị Đường nữa. Tôi từ chối ý tốt của chị Đường. Vừa ra khỏi phòng, vừa đúng lúc nhìn thấy cô đang đứng ở một góc tường, lén lút nhìn chị Đường. Cô là một cô gái không nhận được sự cưng chiều của làng. Bà nội nói là vì ngày xưa còn bé cô tôi ăn nói linh tinh nên đã bị người ta cắt mất lưỡi, không hát được kịch, không giúp được ít gì cho gia đình cả. Sau đó còn có con với một người đàn ông ở làng khác. Người đàn ông chỉ người qua đường, căn bản không có ý định sẽ chịu trách nhiệm. Nếu không phải nhìn thấy chị Đường xinh đẹp, bà nội căn bản không muốn nhận nuôi hai mẹ con cô. Sau khi chị Đường được sinh ra, bà nội chê cô ngu dốt, căn bản không muốn để hai mẹ con họ ở một mình. Cô cũng biết bản thân mình đáng ghét, luôn ép chị Đường. Dù sao, từ khi tôi có ký ức tới nay, đây cũng là lần đầu tiên nhìn kỹ chị Đường như vậy. Mặc dù là lén lút, nhưng trong mắt của cô lại chứa đầy nước mắt. Tại sao cô lại khóc chứ? Là vì chị Đường sắp phải đi tới thành phố học rồi sao? Lúc này ở nhà bếp truyền tới tiếng mắng chửi của bà nội. Bảo Quyên, con lại chạy đi đâu rồi? Cô bị dọa sợ. Cô luống cuống lau qua nước mắt, rồi nhanh chóng chạy về hướng phòng bếp. Bà nội tức giận không oánh không được, liền cầm lấy cán chảo và oánh vào người cô. Đến lúc nấu cơm làm việc thì lại lười biếng trốn việc. Lão nương lần này phải lột da của mày ra. Dì tôi không có lưỡi, dù đau đến đâu cũng chỉ có thể một anh kêu thảm hại. Tôi nghe khó chịu, muốn bảo chị Đường đi khuyên, nhưng chị Đường quay người liền khóa trái cửa lại. Chị ấy dường như không muốn nghe thấy tiếng hét của cô hơn tôi. Đêm đến, tôi bị đánh thức bởi tiếng nước tiểu. Vì để không gây ra tiếng động nào để bà nội bên cạnh, tôi thậm chí còn không mặc áo khoác, nhẹ tay nhẹ chân đi đến nhà vệ sinh. Biết rồi, vừa đi tiểu xong rồi, tôi nghe thấy ngoài sân có một tiếng đóng cửa. Muộn thế này rồi ai còn tới đây? Phản ứng đầu tiên của tôi nghĩ là một trốn sau cửa ra vào và cửa sổ không dám ra ngoài. Trong đêm tối chỉ thấy bóng lưng của cô ra khỏi từ phòng của chị Đường. Tấm lưng gầy gò của cô quay về phía tôi đang đứng, như là đang khóc. Cái trong tay cô cầm một chiếc đèn làm cho bóng của cô kéo vừa thẳng vừa dài. Tôi vừa định gọi cô, một luồng gió lạnh đã thổi vào lưng tôi. Tôi thấy bóng hình phản chiếu của cô biến thành bóng của một con dê. Tôi sợ quá, ba chân bốn cẳng chạy nhanh vào trong nhà. Bà nội bị động tĩnh đánh thức, hỏi một câu, cháu làm cái gì vậy? Lưng tôi dán chặt vào tấm cửa và trượt xuống. Nói chuyện đều đang run rẩy. Bà nội phản chiếu của cô biến thành bóng của một con cừu rồi. Ăn nói linh tinh gì thế? Bà nội tôi nâng mí mắt lên, ngay khi nhìn thấy vũ khí, đã liền đứng ra khỏi giường, liền kéo tai tôi, cháu muốn chết à? Bà đã bảo là cháu trước khi đi đâu thì phải mặc áo dày một chút sao? Tôi nghĩ sao tới việc này? Tôi nắm chặt tay bà nội, chuẩn bị dắt bà ra sân xem thử. Ba, bóng của cô thật sự không còn phải là của con người nữa rồi. Là cừu mà bà già điên sáng nay đã nói. Bà nội căn bản là đang nghĩ tôi nói linh tinh. Bà văng tôi ngã xuống giường như con gà đã ngỏm vậy, trong miệng còn mắng, cái gì mà cừu? Cái gì mà bà già điên? Sau này cháu thử khỏa thân đi ra ngoài. Bà sẽ cho cháu thấy thế nào là một người điên thực sự. Dưới sự đe dọa của bà nội, tôi không dám nói nữa. Trong lòng cũng luôn tự an ủi mình. Có lẽ là do tôi nhìn nhầm thôi. Làm sao con người có thể biến thành cừu chứ? Nhưng ngày hôm sau mới sáng lên, trưởng làng vội vàng xông vào trong nhà, gọi, bà già Lưu đâu? Bảo Quân nhà bà bị cừu đâm ngã xuống giếng nước chết đuối rồi. Tôi đỡ bà nội đi thẳng về phía cổng làng. Chỗ đó có rất nhiều người. Nhìn thấy chúng tôi đến, tất cả đều tách ra làm hai để nhường lại một con đường. Thi thể của cô tôi đã được người ta vớt lên rồi, nằm thẳng đứng bên cạnh giếng nước. Lúc đó tôi định đi đánh cá, vừa hay từ xa đã nhìn thấy Bảo Quyên nhà bà đứng bên cạnh giếng. Tôi tưởng là cô ấy đang bơi. Tôi đã về nhà và lấy cái lưới đánh cá. Đột nhiên nghe thấy bên ngoài một tiếng cừu kêu. Đến khi tôi ra ngoài, bên giếng chỉ còn lại một đôi giày của Bảo Quyên. Khi tôi đến, con cừu đó chỉ còn lại một cái mông đen. Khi tôi còn nhỏ, trong làng có một bà già điên. Bà ta nói với mọi người rằng tuyệt đối đừng để cừu hát, nếu không tất cả mọi người trong làng đều sẽ chết. Nối tiếp tập trước, người đang nói là Vương Nhị Thúc, vừa hay nhà ở gần ngay đối diện với giếng nước.
Thúc ấy luôn liên tục quan sát thần sắc của bà nội, sợ nói sai một câu sẽ khiến bà tôi đau lòng. Nhưng bà nội chỉ gật đầu. Sau đó quay mặt lại nói với thôn: hãy để một vài người trẻ tuổi tìm một nơi chôn Bảo Quyên đi. Nhanh lên, không thể để cháu ngoại tôi biết, nó sắp 18 tuổi rồi. Không thể để chuyện này ảnh hưởng đến phát huy của nó vào đêm trình diễn được. Hôm nay trưởng thôn đi thẳng đến phòng của bà nội, động tĩnh không lớn. Chị Đường chắc là không nghe thấy, nếu không thì lúc này cũng sẽ tới xem một chút. Cô tội nghiệp. Hạnh Phú sinh ra cô và cô sinh ra Hạnh Phúc, cũng không thể đối xử tốt với cô một chút. Nghĩ đến đây, tôi không nhịn được mà rơi nước mắt. Dù sao lúc cô còn sống đối xử cũng rất tốt với tôi. Sau khi bà nội dặn dò thôn trưởng xong, liền đưa tôi về nhà. Trước khi vào nhà, bà lấy từ trong túi ra một viên kẹo sữa khỉ Nga Mi. Trong thời đại đó, kẹo sữa và đu đủ đều là những thứ khan hiếm. Tôi không bao giờ được chạm vào. Bà nội thấp giọng xuống nói: Điềm Điềm, chuyện của cô, cháu hứa với bà, đừng nói cho chị Đường cháu biết đấy nhá. Viên sữa đường này sẽ cho cháu ăn. Như thế nào? Tôi thèm thuồng nuốt ực mấy ngụm nước bọt. Trẻ con chính là như vậy, nhìn thấy đồ ăn ngon là cái gì cũng quên hết. Tôi gật đầu, mặt đầy kiên định: bà, cháu sẽ tuyệt đối không nói với chị Đường để chị ấy đau lòng đâu. Bà nội hài lòng bóc vỏ kẹo sữa ra, cho viên kẹo sữa đó vào miệng tôi. Bà nội nhìn tôi chằm chằm một lúc, nói nhanh với tôi: chờ chị Đường của cháu hát xong vở kịch này, cháu muốn ăn bao nhiêu đường sữa bà đều sẽ mua cho cháu. Về đến nhà, chị Đường đang ngồi trên nệm giường. Tôi ghé qua nhắc nhở, chị Đường nên dậy tập hát thôi. Chị Đường không để ý đến tôi, chỉ là hít hít ngửi mũi nói: em ăn kẹo rồi đúng không? Sau khi bị nói trúng, tôi có chút giật mình. Trong tiềm thức nói dối: không có. Làm sao em có thể ăn được thứ ngon như vậy được chứ? Chị họ hừ lạnh một tiếng, lật người quay lưng lại với tôi mệt mỏi nói: hôm nay chị không muốn luyện hát. Nhưng bà ngoại sẽ tức giận đó. Không phải nói con gái của mỗi nhà đều phải chăm chỉ luyện hát mỗi ngày sao? Đó là quy tắc của làng chúng ta mà. Không đợi tôi nói xong, chị Đường đã ném một cái gối vào người tôi. Chị ấy mắng: phiền chết được, cút ra ngoài đi. Tôi lớn như này lần đầu tiên thấy chị Đường lại nổi nóng như vậy. Chẳng lẽ chị ấy đã biết chuyện của cô rồi? Hay là nói chuyện tối qua cô vào phòng của chị ấy lúc nửa đêm đã nói gì đó? Một người câm như cô thì có thể biết được gì? Tôi cứ tưởng là do chị Đường không khỏe, hôm nay không muốn luyện tập. Nhưng vừa qua 12 giờ đêm, phòng bên cạnh liền truyền đến tiếng chị Đường lạc giọng. Nhưng tiếng kêu thảm: yêu 11 anh ai 111. Cổ họng như bị bóp vào vậy, vừa mỏng vừa sắc. Rất nhanh, đèn trong làng từng cái một sáng lên. Dân làng toàn bộ tập trung ở nhà tôi. Bà già chịu đâu? Bà có thể bảo cháu ngoại bà đừng hát thêm nữa được không? Nửa đêm rồi còn không muốn cho người khác ngủ hả? Đúng thế, cô ấy hát hí kịch như thế chỉ có thể là nhà bà dạy thôi. Sao chúng tôi lại không phân biệt được? Dựa vào đâu mà lúc chúng tôi đi ngủ thì cô ấy lại luyện hát? Nhiều năm vậy rồi, trừ sinh nhật ra, trong làng chúng ta nào có cô gái nào hát kịch vào bên đêm cơ chứ? Nếu bà không quản thì chúng tôi sẽ nói cho trưởng làng biết. Bà nội tôi không phải chưa từng khuyên qua chị Đường, nhưng chị Đường lại chỉ nhẹ nhàng đáp lại một câu: ban ngày cháu không có hứng thú để tập. Nếu bà không muốn cho cháu hát, vậy thì cháu cũng không luyện nữa đâu. Cháu cũng không đi lên thành phố học nữa. Bà nội nghe xong không chịu được, cầm chổi rồi đuổi dân làng ra khỏi nhà. Cút, đừng làm phiền bội nhà chúng tôi luyện tập. Biết ôn mà không dậy mà đóng cửa vào. Nhà các anh đến đứa con gái còn không đẻ được, tất nhiên là không được nghe hát kịch miễn phí rồi. Đừng nói đứng trước mặt tôi nói mấy câu không cần mặt mũi này nữa đi. Nói với thôn trưởng, tưởng tôi sợ anh chắc. Trưởng thôn đến rồi sẽ giúp ai còn không chắc chắn đâu. Bà nội trông giống như một con chó, lại còn muốn dựa vào sức của bản thân sao? Đuổi những dân làng khó tính về nhà mình, để ngăn chặn có người nào đó quay lại gây rắc rối. Bà nội lôi một chiếc ghế gỗ ra ngồi ở bên ngoài cửa, trong tay cầm chiếc chổi như là tư thế của người đang cầm đao vậy. Điềm cháu quay về đi ngủ tiếp đi, có bà nội ở đây rồi, ta xem ai còn dám không cho chị Đường của cháu hát nữa. Trước khi tôi vào nhà, vẫn không nhịn được mà nhìn vào phòng của chị Đường một cái. Đèn tre trong phòng chị Đường sáng lên, ánh sáng chiếu vào thân hình mảnh mai vốn đã duyên dáng của chị ấy, chiếu lên trên cửa sổ giấy. Màu đen của bóng phản chiếu lên sự xinh tươi của một người hát. Nhưng đột nhiên bên ngoài lại có một trận gió thổi tới, làm cho bóng của chị Đường thổi nhìn mờ mờ ảo. Cũng chính là lúc này, tôi nhìn thấy đầu của chị Đường mọc ra hai cái sừng cừu. Bà nội bị tiếng gọi của tôi làm cho giật mình đứng không vững, suýt nữa thì ngã từ trên ghế xuống. Bà liền hung hăng quay lại liếc tôi và mắng: đồ danh con, gọi cái đen gì? Chị Đường, chị ấy biến thành cừu rồi. Tôi nói chuyện đều đang run rẩy. Bà nội tôi quay người lại nhìn, nhưng cái bóng của chị Đường lại trở lại bình thường rồi. Sừng dê đâu? Mày cút ngay về phòng ngủ cho bà. Đen tôi nói năng linh tinh gì vậy? Tôi sợ bà nội tôi nên cũng không dám nói gì nữa, thong thả lượn vào phòng. Nhưng trái tim đập thình thịch, có cảm giác bất an. Đêm qua tôi thấy bóng của cô tôi biến thành dê.
Sau đó cô liền bị cừu đâm chết rồi. Vậy liệu chị Đường có phải cũng sắp chết rồi không? Trái tim tôi đột nhiên thắt chặt, không dám nghĩ tiếp, buộc bản thân phải nhanh chóng đi ngủ. Trong mơ hồ, tôi nghe thấy tiếng người phụ nữ điên sáng nay lại hét: các người để cứu hát kịch, không điên thì cũng chết. Khi tôi còn nhỏ, trong làng có một bà già điên. Bà ta nói với mọi người tuyệt đối không được để cứu hát kịch, nếu không tất cả mọi người trong làng đều sẽ phải chết. Nối tiếp nội dung tập trước, giống như để chứng minh lời nói của người phụ nữ điên đó nói. Ngày hôm sau chị Đường điên rồi. Khi tôi mang đồ ăn tới cho chị ấy, lại thấy chị ấy lén lút chạy vào trong chuồng cừu. Trời rất lạnh, chị ấy chỉ mặc một chiếc váy màu đỏ mỏng tèo, lưng quay vào chỗ tôi đang đứng. Những con cừu khác trong chuồng cừu như kiểu gặp mà vậy, tụ tập lại một chỗ, phát ra tiếng kêu chói tai. Một linh cảm xấu ngay lập tức quấn quanh tâm trí tôi như một cây nho. Tôi mang thức canh hầm nóng, từng chút một tiến về phía chị Đường, trong miệng gọi lớn: chị ơi, ăn cơm thôi. Chị Đường đột nhiên quay đầu lại, chỉ thấy trong tay chị ấy đang cầm một con cừu nhỏ bị cắn đứt cổ họng, máu cừu và lông cừu dính đầy trên miệng chị ấy. Anh, tôi bị dọa như mất hồn, thức ăn trong tay không cầm nổi và đều rơi xuống đất. Mắt của chị Đường, mắt nhìn chằm chằm vào chỗ thức ăn vừa bị rơi xuống đất. Đột nhiên chị ấy bò qua bằng cả 4 chân, đem cả mặt cúi xuống đất ăn những đồ mà vừa bị rơi ra từ trong bát. Cho vào miệng nhai cũng không nhai qua, chỉ bỏ vào miệng rồi trực tiếp nuốt xuống, giống như con cừu trong đàn bị bỏ đói tới phát điên lên vậy. Khi trưởng làng đến, mặt chị họ đều bị bỏng bởi canh nóng. Chị ấy nằm trên giường, giống như sợ hãi che mặt đi. Trưởng làng nói chị Đường hình như bị điên rồi. Mặt bà nội cũng biến sắc. Có không thể điên vào lúc này chứ? Trưởng thôn, anh mau nghĩ cách đi. Trưởng làng ba lơ thở ra khói thuốc, rất lâu cũng không nói một lời. Bà nội thở gấp, nắm lấy tóc của chị họ rồi đập vào tường, trong miệng chửi: con danh này, giống như mẹ mày vậy. Tất cả đều là đồ bỏ đi. Tôi đứng một bên nhìn mà sợ hãi. Không phải bà nội yêu chị họ nhất sao? Sao lại ra tay nặng như vậy? Trưởng làng nhìn không được, vội vàng bảo vệ chị Đường sau lưng khuyên: như vậy đi, tôi sẽ kê vài đơn thuốc trước, bà cho con bé uống thử xem chỉ cần đảm bảo vào ngày sinh nhật không có gì xảy ra là được. Còn việc có điên hay không điên, bà không nói, tôi không nói, ai mà biết được. Bà nội vừa nghe thấy thế, lúc này mới bình tĩnh lại một chút. Bà dùng dìa lau bừa bãi những vết máu trên mặt chị Đường. Khuôn mặt vốn trắng trẻo và tinh tế, bây giờ là cả mặt toàn là máu. Bà nội thở dài nói: Bội à, chúng ta hát kịch hẳn hoi nhé. Bà và Điềm Điềm đều nhờ vào con đó, nhưng chị Đường nghe không hiểu gì, cười khúc khích như một tên ngốc. Trưởng thôn đi hái rất nhiều loại thảo dược quý, tôi nấu thuốc cả trong nồi thuốc đó cả một đêm. Lúc tôi tới đưa thuốc cho chị Đường, chị ấy đang dùng bột phấn để trang điểm khi hát phủ lên mặt vừa dày vừa trắng, nhìn như một con ma vậy. Chị ấy nhìn thấy bát thuốc trong tay tôi, tưởng là đồ ăn ngon gì đó, mắt sáng lên, cầm bát, uống ực hết. Nhưng thuốc đó vừa đắng vừa tanh, tôi chỉ ngửi mùi thôi cũng đã thấy buồn nôn rồi. Chị Đường cứ thế uống một hơi hết, không có chút nhăn mày một ít nào. Cả cái bát đều bị chị ấy liếm sạch sẽ. Chị ấy như kiểu là uống chưa thấy vị gì vậy, nhưng tôi vẫn phải ra khỏi phòng. Mới chợt nhớ ra, bà nội bảo tôi thay cho chị Đường một bộ quần áo khác, nói là trên đó vừa là bùn vừa là dịch thủy, bị người khác nhìn thấy sẽ chẳng ra sao. Thế là tôi quay ngược lại. Vừa đến cửa, tôi đột nhiên nhìn thấy chị Đường đang dùng tay bóp vào cổ họng. Thuốc canh vừa ống vào, tất cả đều nôn lên dẻ lau cũ kỹ. Trái tim tôi thắt chặt. Tại sao chị họ lại làm vậy? Chị ấy không điên sao? Đang nghĩ, chị họ nếu đã nôn ra bất cứ thứ rồi, chị ấy lại nhét cái dẻ lau bẩn đó xuống gầm giường, lại dùng chăn chặn cạnh giường. Đột nhiên như thể chị ấy nhận ra điều gì đó, đột nhiên ngẩng đầu lên nhìn về phía cửa bên này. Tôi chạy ra sân theo bản năng, nhưng tôi biết chị họ đã nhìn thấy tôi. Sau ngày đó, tôi không dám vào lại phòng của chị họ nữa, mang cơm với thuốc đều để bà nội đi. Mỗi lần bà nội ra khỏi phòng, nỗi buồn trên mặt càng thêm vài phần. Bà nội luôn thở dài. Trưởng thôn kê đơn thuốc đều uống mấy đơn rồi, nhưng chị họ của cháu không thấy đỡ hơn tí nào. Điềm Điềm, chúng ta phải làm gì đây? Tôi không biết, chỉ là cảm thấy không thể nói với bà nội chuyện chị họ giả điên. Sắp đến đêm trước sinh nhật chị họ rồi. Tôi ngủ với bà tôi, đột nhiên nghe thấy tiếng đàn ông trong làng hét lên, có cô gái muốn chạy trốn. Mọi người mau đứng dậy đuổi theo. Bà tôi nghe thấy có gì đó không ổn, ngay cả áo khoác cũng không kịp mặc, đến phòng chị Đường. Khi bà nội bước ra, cùng với vẻ mặt rất tức giận, răng cắn chặt lại. Mẹ nó, tôi lại bị con nhà đầu đó chơi rồi. Trong lúc chửi, bà nội đã đến chuồng cừu lấy roi dùng để chăn cừu, giận dữ chạy về phía cửa làng. Tôi không biết chuyện gì đã xảy ra,
chỉ đi theo phía sau bà tôi. Khi tôi còn nhỏ, trong làng có một bà già điên. Bà ta bảo mọi người rằng tuyệt đối đừng để cứu hát kịch. Nếu không tất cả mọi người trong làng đều phải chết. Tập tiếp theo, người đàn ông đó tức giận. Một tiếng hét giống như một tiếng chuông báo động vậy. Hầu hết mọi người trong làng đều tỉnh, cầm lấy gậy trong tay và cầm đuốc vây quanh lối vào làng. Chị Đường bị mấy thanh niên trai trắng ẩn dí xuống đất. Túi xách đeo trên vai cũng bị rơi xuống dưới đất. Cũng không có nhiều đồ cho lắm, chỉ có một xấp tiền mặt, mấy cái bánh bao và một cái chứng minh thư. Bà tôi đi lên, cầm roi quất mấy cái liền vào lưng của chị Đường. Mắng, thật hay cho một con nhà đầu nha mày. Đồ ăn đồ uống ngon teo đều dành cho mày, mày lại giả điên để lừa teo. Giống như mẹ mày vậy, tất cả đều là hàng mất tiền vô dụng. Bà tôi vô cùng tức giận, lại quất liên tiếp mấy roi nữa. Quần áo của chị Đường rất nhanh đã bị rách ra mấy lỗ, nhưng chị Đường lại cứ nằm nguyên để chịu từng roi, cũng không có kêu lên một tiếng. Trưởng làng không nhìn nổi nữa, đi vào cản lại và nói, bà Triệu cũng được rồi đó. Nếu anh nói chốt rồi thì phải làm sao? Ngày mai ai sẽ hát kịch đây? Một lời đánh thức người trong mộng. Bà nội tôi lập tức ngừng tay. Bà hừ lạnh nói, nếu không phải mày còn có chút tác dụng, tao đã oánh cho nát da mày ra rồi. Bà nội tôi nhìn thấy chứng minh thư ở trên mặt đất. Bà vừa định đi nhặt, chị họ đột nhiên ôm chân anh ta cầu xin, bà ngoại. Bà ngoại muốn đánh muốn mắng làm gì cháu cũng được, nhưng đừng lấy căn cước công dân của cháu. Đó là cách duy nhất để cháu ra ngoài sống sót. Cháu hứa với ba, ngày mai cháu sẽ hát kịch hẳn hoi. Chỉ cần rời khỏi làng, cháu và hai người sẽ không còn quan hệ gì nữa. Mọi thứ đều do cháu gánh vác. Bà ngoại, bà trả lại thẻ căn cước cho cháu đi. Bà ngoại tôi nói, mày nghĩ mày là ai? Nếu như ngày mai mày trốn rồi, bất kể là chạy đi tới đâu, teo với Điền Điền cũng không thoát khỏi chuyện này. Thậm chí hai bà cháu chúng teo cũng sẽ bị mày hại chết. Vừa nói xong bà tôi liền cầm cái kéo trong tay người dân bên cạnh, lau lau rồi đã cắt căn cước công dân thành từng mảnh. Chị họ vừa bị đánh nhiều như vậy mà không nói lời nào. Lúc này một chuỗi nước mắt từ trong hốc mắt trào ra ngoài. Sau đó càng lúc càng dữ dội, giống như vòi nước mở cửa. Tôi bước tới muốn giúp chị Đường, nhưng lại bị chị ấy một tay đẩy ngã xuống đất. Chị ấy hét lên, tất cả là mày. Tại sao tao phải đi hát kịch? Mà mày lại được bao bọc tốt như vậy. Rõ ràng chúng ta đều giống nhau. Im đi, bà tôi nổi điên lên. Xông tới hùng hùng hổ hổ tát cho chị Đường một cái. Một dòng máu chảy xuống khóe miệng chị Đường. Đột nhiên có một cơn gió lớn thổi tới, lá cuộn với cát bay khắp trên mặt đất, thổi qua mặt của tất cả mọi người. Chị Đường dường như không cảm nhận được, nhìn chằm chằm vào tôi với đôi mắt đen dài và hẹp. Từng chữ một nói, còn nhớ lời bà điên nói không? Chẳng bao lâu nữa nó sẽ trở thành sự thật thôi. Đêm chị Đường hát kịch, bà nội của tôi bị trưởng thôn gọi qua, chỉ còn một mình tôi trong phòng. Tôi trước đây đã nói rồi mà, trong làng này có một quy định, đêm mà những người con gái xinh đẹp của làng không ai được rời khỏi nhà. Nói cách khác, đoạn kịch đầu tiên của cuộc đời họ, đến ngay cả một vị khán giả cũng không có. Tôi từng không kiềm được sự tò mò, hỏi bà tôi, bà nội, nếu như đoạn hát này không có khán giả, vậy tại sao mọi người lại để ý như vậy? Bà nội chỉ dí vào đầu tôi, tức giận nói, cháu hiểu cái gì? Những gì nhìn thấy chưa chắc đã là thật đâu. Tôi càng nghe càng bối rối. Không phải tôi chưa từng nghĩ đến việc lèn ra ngoài xem sao, nhưng những vở kịch trước đây, bà nội tôi đều ở nhà canh gác. Tôi không đi được đâu cả. Lần này thật đúng lúc, tôi chỉ cần quay lại trước khi bà nội của tôi về. Vậy thì không ai cũng không biết tôi đã xáo phạm quy định của làng. Tôi rất phấn khích và lo lắng, thậm chí áo khoác còn không mặc, chỉ mặc quần áo thu đông và quần mùa thu rồi chạy đến lối vào làng. Khu vực ở lối vào làng là khu vực sân khấu hát của làng. Thực ra chỉ là một cái nhà kho bỏ hoang, đến cái đèn nến cũng không có. Bóng đêm dày đặc không tan. Đường phố dài không thấy một người đi bộ nào. Trong im lặng, tiếng hát của chị Đường vang vọng vào trong không khí yên tĩnh. Như thể chị ấy muốn làm cho vở kịch này trở nên phức tạp. Bài hát hay nhất ban đầu vừa dài. Ngay cả những bước đi quen thuộc nhất cũng cứng nhắc khó coi. Dưới ánh trăng cái kia trang phục hí kịch màu đỏ, như muốn hòa lẫn với máu thịt của chị Đường. Còn tôi càng mở to mắt, sợ hãi nhìn bức tường phía sau chị họ. Bóng của ánh trăng chiếu lên người chị ấy, chỉ thấy trên thân hình xinh đẹp đó là đầu của một con dê đang di chuyển theo giai điệu. Bàn tay mềm mại của Hoa Lan lúc này vừa thô vừa ngắn, đâu còn có hình dạng của bàn tay con người, rõ ràng là móng cừu. Chị họ ngước đôi mắt đầy nước mắt lên. Lúc mở miệng không có một câu nói, chỉ có một tiếng cừu kêu thảm thiết. Bê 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 bê. Bê bê bê.